Tử Tiêu ơi. Chị đang đến không? Em vào đây. Chị đi đâu à? Bây giờ cũng đang là mùa trám nên chị cũng đang định đi thu hoạch một ít. Thì chị Tử Tiêu cho em đi với nhá. Em có đi được không? Em có đi được chị ạ. Mà hôm nay em không phải đi làm à? Dạ hôm nay em được nghỉ. Em nhớ chị nên là đến đây thăm chị. Thế hai chị em mình cùng đi nhá. Bằng Hiếu, ở phòng nào Bằng Hiếu? Dạ. Chào bà nhá. Chào anh. Em mời ông ngồi. Cháu sáng nay có nhà không bà? Cháu đi làm rồi ông ạ. Thế ông tìm cháu có việc gì à? Thì hôm nay tôi đến đây là để gặp bà và nhờ bà nói chuyện lại với cháu Sáng. Thì trong đợt vừa qua thì là cái số nhân viên của công ty tôi đã lấy cái số tiền của chỗ công ty của bà, chỗ cháu Sáng ấy. Thì là tôi đã bắt nhân viên của tôi đã hoàn trả toàn bộ cái số tiền đó cho cháu Sáng rồi. Thì bây giờ tôi muốn bà là bảo với cháu Sáng là giúp cho công ty tôi cái lá đơn mà bây giờ trên sở cảnh sát ấy, mà nếu để cái lá đơn đấy thì là công ty tôi sẽ không thể hoạt động được. Việc vừa rồi ở bên công ty ông ấy là ảnh hưởng rất lớn đến công ty của con trai tôi. Làm cho con trai tôi phải bán hết cả ngôi nhà dưới kia đi để đền bù cho công ty của ông. Cho nên là tôi cũng không dám hứa với ông là con trai tôi nó sẽ rút cái lá đơn đấy đâu. Nhưng mà thôi việc này thì tôi cũng sẽ cố gắng. Nếu như bà không động viên cháu Sáng ấy, mà rút được cái lá đơn này về ấy, thì mà để cơ quan cảnh sát người ta sẽ điều tra, thì người ta sẽ điều tra tất cả những cái việc mà trước đây kể cả tôi với bà cũng đã làm với bố công ty của bố mẹ Tử Tiêu ấy, thì sẽ bị bại lộ hết. Thì tôi với bà sẽ bị gánh tội hết. Thôi được rồi, lần này thì tôi sẽ khuyên bảo cháu. Ông uống nước đi. Mời bà uống nước. Vâng, ông uống nước. Thì bây giờ tôi cũng rất là bận, nhiều công việc nên là tôi xin phép bà tôi về bà. Vâng. Bác chị không lựa với dài tay cho em mặc. Đây, em đeo cái găng tay này vào cho đỡ muỗi. Ở đây cũng sắp đến chứ gì. Đây rồi, sắp đến rồi. Lên đây một chút là đến. Được. Em đi được không? Em đi được chị. Đây, thế thôi chứ. Ui, cây gì mà nhiều quả. Em lên được không? Dạ, em lên được không? Ô, cây dâu da này quả nó chín đỏ rồi nhỉ? Cây này là cây dâu da hả chị? Ừ. Nhiều quá nhỉ? Vâng. Em thử xem nó ngọt chưa?
chưa chín đâu Giang ạ. Vẫn còn chua lắm. Thôi, để hôm nào nó chín rồi mình thu hoạch sau. Mà cây này nhiều quả quá chị nhỉ? Chỗ này nhiều lắm. Quả này đẹp quá chị nhỉ? Hôm nào chị đi thu hoạch chị cho em đi với nhá. Hôm nào nó chín chị gọi em nhá. Vâng. Thôi, bây giờ mình nhặt quả chín này đi. Nhặt những quả mới dùng đấy Giang ạ. Quả mới dụng này. Quả này về làm được nhiều món ăn ngon lắm Trang ạ. Về à chị? Ừ. Quả này khi nấu món gì được hả chị? Quả này nấu được nhiều món lắm. Có thể kho thịt này, kho với cá, hoặc là mình muối chua rồi để ăn dần cũng được. Thế ạ? Thế tí về chị nấu em ăn đi nhé. Tí về chị nấu cho Trang thưởng thức món này nhá. Vâng. Mà quả này còn ăn được luôn đấy Trang ạ. Thế ạ? Nó có vị chua chua chan chát, nhưng mà ăn xong một tí thì lại thấy có vị ngọt ngọt. Mà chị ơi, sao quả ở trên cây thì đỏ, rụng xuống lại toàn quả màu xanh nhỉ? Quả này không phải ở cây này đâu Trang ạ. Cây của nó ở đây này. Nhưng mà cây cao quá, khi nào quả già thì rụng xuống thì mình mới lấy được thôi. Dạ, vâng. Không phải là quả ở cây này đâu. Ôi chị ơi, chỗ này nhiều quả lắm chị ạ. Nó già rồi nó rụng xuống đấy Trang ạ. Vâng. Nhiều nhỉ? Vâng. Nhiều nhỉ? Dạ vâng. À, công việc của em ở công ty ánh sáng thế nào rồi? Dạ, trước em cũng làm ở bên công ty ánh sáng rồi, nên giờ công việc em cũng quen rồi chị ạ. Thế à? Nhưng mà em cũng có một chuyện khá là suy nghĩ chị ạ. Sao đấy? Có chuyện gì hả Trang? Hôm trước anh Egan có mời em đến nhà ăn cơm và bày tỏ tình cảm với em. Nhưng từ trước đến giờ em chỉ coi anh Egan giống như là một người anh trai, là một người thân của em thôi chị ạ. Xong em đã từ chối tình cảm của anh Egan, nhưng thấy anh ấy buồn quá chị ạ. Chị thấy anh Egan là một người cũng rất là tốt. Sao em không cho anh ấy một cơ hội? Biết đâu hai người lại hợp nhau thì sao? Em cũng biết anh Egan là người tốt, nhưng mà em là một đứa trẻ mồ côi. Em không muốn ai phải lo lắng cho em cả. Với lại mong muốn hiện tại của em bây giờ chỉ là tìm thấy người thân, thấy gia đình của em thôi chị ạ. Em là trẻ mồ côi á? Sao chị chưa nghe thấy em nói về việc này bao giờ? Em từ trước đến giờ em sống với mẹ nuôi. Mặc dù bố mẹ nuôi em rất là tốt, nhưng mà em vẫn muốn tìm ra người đã sinh ra mình chị ạ. Chị đang nghĩ tại sao chị và em lại có hoàn cảnh giống nhau như vậy. Chị cũng là một đứa trẻ mồ côi và được một bà cụ nuôi lớn. Nhưng
Bây giờ bà cụ cũng không còn nữa rồi. Thậm chí đến bây giờ chị còn không biết bố mẹ ruột của mình là ai nữa. Em cũng quen chị lâu như vậy rồi mà bây giờ mới biết đến hoàn cảnh của chị. Mà sao chị em mình lại có hoàn cảnh giống nhau như vậy nhỉ? Thì em có biết tin tức hay là thông tin về bố mẹ đẻ của em không? Em cũng có hỏi mẹ nuôi em rồi. Mẹ em có cho địa chỉ, nhưng em đến mà không thấy họ đâu chị ạ. Cũng không tìm được họ nữa. Sao lại thế nhỉ? Có khi nào họ lại chuyển đi nơi khác ở không? Chắc thế chị ạ. Em cố gắng lên. Dù sao em cũng có một ít thông tin về bố mẹ của mình, thì chắc chắn sau này sẽ tìm thấy họ thôi. Dạ vâng. Mà sao chị không nhờ anh Sáng để hỏi thăm về gia đình của mình? Tại vì em thấy anh Sáng cũng có nhiều mối quan hệ mà. Chị biết là anh Khá Sáng rất là yêu thương và quan tâm đến chị, nhưng mà anh ấy có nhiều công việc phải lo. Chị cũng không muốn làm phiền anh ấy quá nhiều đâu. Chị cũng đừng buồn nhé. Chứ sau thì chắc chị em cũng tìm thấy gia đình của mình thôi. Chị cũng hy vọng là như vậy. Em Em cũng nhìn cố nhận. gắng lên nhé. Tủ này cũng đầy rồi. Để em mang ra gùi đổ vào gùi cho chị nhé. Ở trên cây vẫn còn nhiều quả lắm. Hay là để chị rung xem là có rụng không nhá. Dạ vâng. Ôi vào cả đầu rồi Trang ơi. Chị cẩn thận không là bị thương đấy. Chị ơi thôi, cũng nhiều lắm rồi chị ạ. Dùng như vậy nguy hiểm quá. Chắc bằng này thôi nhỉ. Vâng. Quả tràm nó ra rung một cái nó rụng nhiều thật đấy. Nhưng mà nó rụng vào đầu thì nguy hiểm lắm. Chỗ này dốc xong rồi quả tràm lăn xuống đây nhiều lắm. Em là cả bóng nhất. Chắc được một rổ nữa rồi. Vâng. À, tí nữa về ao câu cá xong rồi chị kho trám với cá cho em nhá. Dạ. Bày một rổ luôn. Đi vào đây.
con ạ. Ngon nhỉ. Hai chị em mình đi về đó. Để anh xách cái đi cho chị. Đường hơi dốc một tí, có đi. Em đi được không? Để chị xách cho. Em đi được mà. Đấy, để em xách cho chị. Đi cẩn thận nhé. Vâng. Chị đi cẩn thận nhé. Con chào mẹ. Con đi làm về đấy à? Dạ vâng, con vào phòng cất cái đồ được mẹ. Thế con đi cất đồ đi, xong ra đây thì mẹ có chuyện muốn nói với con thì. Vâng ạ. Con ngồi đây. Dạ vâng. Có chuyện gì à thế mẹ? Thế con cái số tiền dự án của công ty nhà mình ấy, con lấy được rồi à? Dạ vâng. Cái số tiền 25% của dự án và đền bù hợp đồng đó của công ty Trường Phát thì con đã lấy lại được rồi mẹ. Mà lấy lại cái số tiền đấy là tốt rồi. Mà mẹ nghe nói là con còn làm đơn kiện cả công ty của chú Tuấn à con? Dạ vâng. Con làm đơn để kiện công ty chú Tuấn. Chứ con thấy chú ấy đã làm ảnh hưởng đến công ty của mình rất nhiều mẹ. Con thử xem xét lại chuyện này nhé. Vì dù sao thì chú Tuấn cũng là bạn của mẹ. Thì con có thể là rút lại lá đơn kiện đấy có được không? Con nghĩ không nên rút lại lá đơn kiện đó đâu. Chính chú Tuấn là người quen của gia đình nhà mình, nhưng chú ấy đã lợi dụng để làm hại công ty nhà mình. Và cũng phải bắt Egan cậu ấy bán cả nhà đi. Còn con cũng phải bán ngôi nhà dưới của mẹ đi để đền bù cái hợp đồng đó. Trong việc này thì con cũng nên xem xét lại xem con ạ. Con cũng cho chú một cơ hội. Bởi vì dạo này mẹ cũng thấy công ty của chú ấy cũng đang ngừng hoạt động. Con nghĩ đây là cái giá phải trả cho sự làm ăn không minh bạch của chú ấy. Dù sao thì số tiền thiệt hại của công ty mình ấy, thì con cũng lấy lại được rồi. Thì con xem cho chú một cơ hội đi con ạ. Vấn đề này để con cân nhắc lại đã mẹ. Mà công ty nhà mình lấy lại số tiền đó cũng là nhờ có Trang và Thủy Tiêu đấy mẹ. Hai cô ấy cũng vất vả để đi tìm chứng cứ lấy lại số tiền cho công ty nhà mình. Hai cái con bé đấy thì nó làm được cái gì mà con lại bảo là nó đi tìm được bằng chứng để nó lấy lại được cho con cái số tiền lớn như thế? Mẹ, chính Trang là người đã xin vào công ty Trường Phát làm việc để tìm những bằng chứng quan trọng, và cô ấy đã bị gặp nạn đấy mẹ. Còn Từ Tiêu và Trang nữa, cô ấy cũng đã đến để gặp kế toán của công ty Trường Phát, tìm hiểu thêm chứng cứ để giúp công ty nhà mình lấy lại được số tiền đó. Lần này công ty nhà mình cũng đang ký được rất nhiều hợp đồng, nên con nhân Trang quay trở lại công ty nhà mình làm việc. Thì con cho Trang vào công ty nhà mình làm việc cũng được. Mẹ cứ ngồi nghỉ đi nhé, con có việc phải đi ra ngoài một lát. Thế con có việc thì con đi đi. Dạ vâng.
đối xử với con bé Tử Tiêu như thế, nhưng mà nó vẫn giúp con trai mình để lấy lại được một số tiền lớn như thế. Không, bây giờ mình đi vào trong đó để mình cảm ơn nó một câu cũng được. Em có phải mệt không? Cũng mệt chị ạ. Đi đến nhà rồi. Đang ngồi nước đi. Bảo em xin. Bây giờ chắc phải đi đun nước để luộc qua cái quả này Trang ạ. Từ từ em uống nước đi. Để em làm bếp cho chị nhé. Thế em giúp chị với. Chị sẽ đi rửa sạch cái trắng này. Chị giấu cái này trong này. Em nhìn cái nồi vào này. Em đưa nước của chị nhé. Dạ. Chị ơi, để em ra ngồi chị rửa quả chán nhé. Em làm bếp xong rồi à? Vâng. Em có điện thoại. Alo. Dạ vâng. Thế để em đến luôn. Vâng ạ. Chào chị. Yêu ơi, bây giờ em có một chút công việc, chắc em phải đi luôn. Em quen với chị được rồi. Thế em không ở lại để ăn món cháo này với chị à?
Thôi, chị nấu xong phần em ở đấy, hôm nào em lại qua ăn nhé. Thì để chị hãy xong muối chua được đây, hôm nào em muốn gì thì lại nấu cho em ăn. Vâng, thế bây giờ em đi luôn ạ. Em đi vào cái công việc đi. Em đi nhá. Em về nhá. Rồi.
rồi, bác cứ chọn đi nhá. Được rồi. Em ơi, cân tính tiền đi chị.
Ôi được cá luôn. Ôi, được cá luôn rồi. Ôi, con cá to thế nhỉ. Anh thở gì đó anh? Cái gì vậy anh? Để em đeo không? Em hộ anh nhé. Em hộ anh rồi. Cái này để làm gì anh? Em thấy em đi qua cái bể này bằng cái đinh ván này nó hiểm quá nên anh làm cho em cái cây cầu để đi qua đây em ạ. Em lại làm anh vất vả hơn rồi. Không sao đâu em ạ. Anh làm cho em cho cái này đỡ nguy hiểm. Để anh thử xem có vừa không. Có hai cái này luôn này. Hai bên em ạ. Phần trước Thế này, em mang từ trên xưởng gỗ về ạ. anh nhờ công nhân làm rồi anh cầm về đây cho em. Để anh vẽ. Cái cầu cong cong đẹp quá anh ạ. Anh sẽ lấy những cái bìa của cái cọ kia để làm cái mặt cầu này em ạ. Vâng. Thì tiêu em đang làm cá à? Hôm nay em đi thu hoạch được một ít quả trám. Thế là em câu được con cá đang định để kho anh ạ. Thế em đi kho đi rồi để anh làm cái cầu này giúp em. Vâng, để anh làm giúp em nhé. Em đi đi.
rồi. Vâng ạ, anh đang ở đâu đấy ạ? Vâng, thế anh cứ ở đấy nha, em có chuyện này muốn nói với anh. Thì em vào.
Em vào đây. Em vào nhà đi. À, em vào đây ngồi đây. Anh đang làm gì? Anh đang làm cho thủ tiêu cái cầu đi qua sông Bể này em ạ. Uống nước đi. Mà em vào đây gặp anh có việc gì đấy? Tình hình là ông Tuấn đang lên kế hoạch để chỉ tiêu đấy. Về vấn đề này ấy, thì em đừng nói cho Gil biết nhé. Em phải theo sát ông Tuấn. Nếu có động tĩnh gì thì em phải báo cáo lại cho ngay cho anh. Vâng, em sẽ cố gắng theo sát ông ấy. Em phải theo sát ông ấy rồi để đảm bảo tuyệt đối an toàn cho thủ tiêu cho anh nhé. Mà hôm nay em có thấy ông Tuấn đến gặp mẹ anh, hình như là về cái lá đơn công ty anh giới thiệu ông ấy. Về cái vấn đề lá đơn ấy, thì anh sẽ tự giải quyết em ạ. Còn bây giờ thì em sẽ đảm bảo sự an toàn cho thủ tiêu giúp anh. Em chào chị Diệu nhá. Ừ, chào em nhá. Vâng, để nhá, em đây đây. Bạn này là ai mà bạn ấy làm trong công ty anh à? Không, Việt là người em của anh. Cậu ấy cũng giúp đỡ anh rất nhiều trong công việc em ạ. Mà Em cũng chưa gặp bạn ấy bao giờ. hôm nào thì anh sẽ giới thiệu em với Việt. Vâng, Em đang làm món gì đấy? em đang kho cá. Cá kho. Chị Tiêu à? Dạ. Bây giờ anh chỉ đi lấy ít đồ để làm nốt xong cái cầu đã em ạ. Thế hay là để em nấu cơm xong rồi anh ăn rồi đi lấy đồ sau. Thôi, để anh làm xong cái cầu này rồi chúng mình cùng ăn cơm. Nhá. Thế Anh em đi. đi nhanh rồi về nhá.
chào bác ạ. Bác vào đây ngồi ạ. Bác đến đây có việc gì đấy ạ? Bác đến đây có việc này muốn nói với cháu. Thế cháu cứ ngồi xuống đi. Bác cũng nghe thấy con trai bác kể chuyện là cháu đã tìm ra chứng cứ và lấy lại được cho công ty con trai bác số tiền. Thì hôm nay bác đến đây cũng cảm ơn cháu. Bác cũng mua cho cháu một ít trái cây đó. Thì cháu nhận đi. Bác không phải làm như vậy đâu ạ. Anh Sáng cũng đã giúp đỡ cháu nhiều. Cháu chỉ làm một chút để cảm ơn anh ấy thôi, nên bác không phải suy nghĩ về việc này đâu ạ. Nhưng mà dù sao thì cũng có cháu với lại Trang, thì con trai bác mới lại lấy được số tiền lớn như thế vậy. Anh Sáng cũng nhờ vào cảnh sát nữa đấy bác ạ. Và đây cũng là một số tiền nho nhỏ thì để bác cảm ơn cháu. Và một chiếc vòng vàng này thì bác cũng tặng cháu. Thì cháu nhận đi rồi cho bác thôi. Thôi bác ạ, đây cũng là cơ hội để cháu cảm ơn anh Sáng thôi. Bác cất số tiền này đi, cháu cũng không nhận đâu ạ. Bác biết là cháu rất quan tâm đến con trai của bác. Thì đây cũng là một chút tấm lòng của bác. Thì cháu nhận đi để cho bác vui. Thôi bác ạ, bác cứ cầm số tiền và vàng này cất đi. Nếu bác nói như vậy thì cháu cũng xin nhận là từ trái cây này thôi ạ. Còn số tiền với vàng này cháu không nhận đâu ạ. Nếu như cháu không nhận số tiền và vàng này thì dù sao thì bác cũng cảm ơn cháu nhé. Cháu giúp con trai bác nhiều. Không có gì đâu bác ạ, bác cứ cất vàng lấy tiền đi. Với lại cho bác đến, bác không cần phải quà cho cháu đâu. Nhưng mà cháu đang nấu cơm ạ. Dạ vâng ạ, cháu đang nấu cơm. Hay là bác ở đây ăn cơm với cháu nhé. Thôi, bây giờ bác cũng nhiều việc lắm. Bác đi về đâu. Khi khác thì bác đến thăm cháu sau nhé. Dạ vâng. Chào bác ạ. Thì bác ở đó đi về đâu. Vâng ạ. Mưa thế này mà bác thì cũng đến đây.
quá, anh về đây rồi ăn cơm luôn vậy. Anh vào rửa tay rồi ăn cơm luôn cho máu. Nấu cơm xong rồi ạ? Vâng, em làm xong rồi. Đồ Đi rửa tay đi, đem cất cho. Ừ. Điều nấu món ngon thế. Toàn là món ăn từ Quảng Trám đấy anh ạ. Hôm nay em ăn thử xem có ngon không nhá. Ừ. Anh ăn đi. Hôm nay có cả cá kho trám. Đây là thịt lợn kho trám nữa. Thịt lợn và xào với cháo anh ạ. Anh ăn thử xem món nào ngon. Ngon lắm em ạ. Anh ăn thử món cá kho đi. Xem em Chả. kho có ngon không. Trám ăn rất giòn. Em ăn đi. Em mời anh. Món chám kho với cá này ăn bùi ngon lắm anh ạ. Chám em kho nhừ ăn cũng rất ngon. Em nhớ nhá. Ăn đi. Nó thế này ăn cơm ngon anh nhỉ. Để đưa ăn cơm với cá kho cũng ngon. Thế lúc nãy anh phải dùng súng gỗ để lấy đâu à? Anh quạt ngáp thì lấy đồ đó.